Rồi, Đức Anh, are you ready? Đức Anh, where are you? Đây ạ. Hmm. Now, we're going to start again from here. Yes, speak English now. So, cô sẽ nói cái đề và Đức Anh sẽ chọn cho cô cái keyword thì mà em sẽ nói thôi nha. Và mình sẽ prepare cho tất cả các câu hỏi trong cái bộ đề quý này để mình không bị ngạc nhiên, và không bị bất ngờ với bất cứ một cái đề nào mà em gặp hết. Còn cái nội dung thì mình sẽ dựa trên đây ha. Mình sẽ dựa trên đây và thêm theo ý tưởng của em. Now, assign a subject that you like. Again. Ờ, anh keyword là physics. Physics, ok. Em sẽ chọn nói physics thì em có thể dùng lại hết những cái từ vựng ở đây luôn ha. Physics. And probably you may use words like, for example, you are curious, or you have a curiosity to understand the fundamental laws about our universe. Đó, những cái từ vựng chính: curiosity, fundamental laws, our universe. Đó. Um, or something like theoretical physics, practical innovations like GPS or lasers, things like this. Dạ. Things like that. A rule at school, the professor you wanted to talk about. Wearing uniform at school. Yeah, uniform. Uniform. Can I say that again? Uniform Yes. school. Probably your mom. Do you want to talk about your mom? Yeah, yes, I will describe my mom. And can you read out loud some vocabulary that you may want to use in your answer, talking about your mom who likes to cook? Now pick some vocabulary from here and say them out loud. My mother, Just my some mother has been passionate about cooking. passionate. So passionate Pa- about cooking. Passionate Okay. about cooking. What else? If I joys and fulfillment in preparing meals for our families. Very good. What else? Just pick some nice phrases that you want to use in your answer. Mm, Her homemade creation are filled with flavorful ingredients, Okay, so showcasing her culinary expertise. expertise mà em không nên nói cả câu, Expertise. nếu mà em không thuộc được em nói cả cụm, một cụm thôi. Ví dụ như mình nói là thông qua các bữa ăn của mẹ thì mẹ thể hiện được cái kỹ năng nấu ăn rất là xuất sắc, được không? So through her meals, she showcased her exceptional culinary skills, hoặc là culinary expertise. Từ này nó cũng, em có thể thay bằng từ skills được ha, kỹ năng nấu ăn. Culinary skills. Can you say that again for me, please? Uh, Culinary No. skills. Culinary. Culinary skills. Âm này ha. Culinary skills. And Culinary skills. yeah, maybe unique flavors. Okay. And properly strengthen our family bonds. In Vietnamese, what does this mean? Kiểu cái nhiệm vụ của gia đình kiểu đấy. Hay Strength. không, cái liên kết của gia đình đúng. Đúng rồi. Tức là thắt chặt. Ừ, thắt chặt liên kết gia đình và mối quan hệ trong gia đình. Thắt chặt mối quan hệ của các thành viên trong gia đình. Dạ. Không có các bữa ăn mà mẹ nấu thì nó sẽ giúp. Đây mình có thể đọc cái câu này ha. Alright. For example, her love for cooking has inspired me and strengthened our family bonds. Cái đam mê nấu ăn của mẹ đã inspired me. In Vietnamese, it means Có inspire kiểu truyền cảm hứng và thắt chặt mối quan hệ của gia đình. gia đình. Đây là những cái từ vựng mình có thể sử dụng, mình không cần học hết y chang này, em học những cái nào mà em cảm thấy dễ dùng, và mình cũng không cần học cả câu luôn, mình học một từ nào đó thôi và mình tự dùng cái từ đó trong cái câu của mình thì em sẽ dễ nói hơn nhá. Vâng ạ. Nào, cái chỗ này hồi nãy em chọn là Lionel Messi, or you may choose somebody else in Vietnam, it doesn't matter, it's just simply replace the name here with somebody's name that you like. All right, now what are some vocabulary that you can reuse in your answer, you can adapt and use in your answer? His extraordinary skills on field Yeah. and his impact on the world
of footballs have always let me intrigued me. Ok, mình có từ impact. Impact nói lại nào. Impact. Ok, impact means stress the first syllable ha, impact on the world. Luôn luôn làm cho tôi rất là hứng thú ha. Từ này cũng có thể dùng là từ interest me cũng được ha. Interest me cũng được luôn. Hoặc mình dùng danh từ intrigue làm cho mình thấy quan tâm. Intrigue me, intrigue me, or it means it makes me feel interested. Intrigue me. Intrigue me. Alright, what else? Nếu mình cái đề đó là tập trung vào cái việc là mình want to know more about, thì em sẽ muốn biết gì về cái người này. Cái đề của chúng ta là you want to know more about him, thì em sẽ what do you want to know more about him? I have a strong desire to understand his journey Yeah. and respect and admiration for his sportsmanship. Sportsmanship. Sportsmanships. Okay. Yes, I really want to know more about his personal life, his journey to success. Okay, because I have a strong admiration for his sportsmanship. Very good. Đó, mình sẽ dùng lại từ vựng thôi, chứ còn cái câu cả cái full sentence là mình tự nói, nó sẽ dễ hơn cho em. Now, can you say the word again for me, please? The word I'm showing on my screen. Admiration. Admiration. Very good. Admiration. One more time. Admiration. Very good. Admiration. Chịu khó tra từ điển hơn nha. Now, somebody, a foreigner who speaks Vietnamese very well. Foreigners. So basically, do you have any ideas? Do you know any foreigners on social media who can speak Vietnamese very well? Yes, I know some. You know some? Can you tell some names? His name is Danny. Danny. And he come from Spanish. And he was my old teacher to who taught me English. Oh, yes. So you can talk about your English teacher. All right, your English teacher. Sometimes it's okay to make up a story, but if you have a real person who matches the question, then that's perfect. All right, you can talk about your English teacher back in high school, or yeah, probably something like that, and then you talk about his personality, his Vietnamese ability, his teaching career, and something like that. Okay, now he's not very famous because he's just an English teacher, an ordinary English teacher, isn't he? Yes. Well, yes. Now, can you pick some vocabulary from my description here that can be adapted to talk about your English teacher who is a Spanish man and he's also very good at Vietnamese? Now, pick some, please. His fluency in Vietnamese is remarkable, Very which has always been quick. Ok, nếu mà cái câu nó dài quá thì mình chọn một ý thôi. Ví dụ mình nói là I'm very admired his Vietnamese fluency, hoặc là his fluency in Vietnamese, which is remarkable. Một câu được rồi. Nhà không cần phải nói đúng y chang cái câu mẫu của cô đâu nha. Nhớ chưa? Nào đọc lại cho cô. Bich. Cái đuôi que lúc nào thường cái đuôi mà QUE mình hay đọc là for example, một số từ cũng có cái đuôi que đấy nhá. Okay, QUE. For example, nào, technique. Làm sao ạ? Cheek. Technique, đúng không? Thì cô đã nói là cái đuôi này nè, thì mình hay đọc là technique. Nào, technique. This one. Unique. Very good. Unique. How about this one? Boutique. Boutique. Đúng rồi, boutique. What is a boutique? Cái đó hồng bố hồng. Not really. Cái này là cái cửa hàng chứ. Boutique. Cửa hàng. Cửa hàng. Alright, Mr. Nell. Thì chúng ta thường sẽ các cái đuôi que đó thường mình sẽ đọc là. Alright.
Rồi tuy Và, nhiên thì nhưng mà em không nhớ được từ này thì thôi kệ, không sao hết nha. Cái từ này có nghĩa là sẽ ok, rồi cả một cái idiom của mình này. Ok, to pique somebody's interest or curiosity, làm cho ai đó quan tâm thôi, cả một cụm các cái idiom: pique my interest, pique my curiosity. Now can you say the phrase, the whole idiom out loud for me please? pique Pique, somebody interest, curiosity, interest, interest, curiosity, curiosity, curiosity. curiosity. Thank you, nice try. Rồi quay lại đây ha, thì mình sẽ nói so probably you may adapt the phrase his fluency in Vietnamese is remarkable là được ha. What else? Uh, His his English. You can tell his a story. You can tell a story about him as an English teacher. Okay, when he taught you, what you learned from him, what you liked about him as an English teacher, something like that. Now, what else? his ability to speak Vietnamese like native speaker leaves a strong impressions on me. Yes, so probably you may use the phrase leaves a strong impression on me. And you can also be more, you can also specify his ability to speak Vietnamese like a native speaker. He can also use idioms. He uses grammar correctly most of the time. And sometimes he also can make jokes in Vietnamese, which is so surprising. Okay? Okay. Specify ra ha. Ví dụ mình cứ xạo ra là thầy nói dùng được cả slang này, dùng được cả những cái slang của giới trẻ chẳng hạn này. Ok, là mấy cái tiếng lóng của giới trẻ này thầy có thể sử dụng thành ngữ này, rồi thầy còn có thể thậm chí là make jokes, và thầy có hiểu hết được những cái câu jokes mà các bạn trong lớp nói chẳng hạn vậy. Nào bây giờ diễn đạt lại cái ý này cho cô được không? Nào cái ý mà rồi thầy nói tiếng Việt rất là giỏi luôn, rồi hiểu được hết những cái tiếng lóng mà tụi em nói trong lớp, rồi thầy còn biết nói đùa nữa bằng tiếng Việt nữa. Nào come on. Uh, Honestly, his ability to speak and understand and his coherence in Vietnamese era is promising me because he can understand the slangs that like a teen code I use with my friends and many traditional idioms. And sometimes he can make joke in Vietnamese. What really surprised me and my gangs. Cool, cool. Right, can I say the word teen codes again? Teen codes. Teen codes, Yes, teen codes. All right, slangs. slangs. Very good. Now, and then you can also talk about how he inspires you in your language learning journey. Okay, so he inspires me a lot in my language learning journey. He's my remarkable English teacher, and he taught me a lot of valuable lessons about how to learn a language well. Okay, so because he himself is a bilingual, he can speak Vietnamese very well, and of course English. Huh? So he inspired me to embark upon my English learning journey to master the language, something like that. Huh? Now, on to a photo that makes you happy. So previously you decided to talk about a photo Mm, with your a class. photo, yes, with my classmate. Yes. Now can I pick some vocabulary from here and say them out loud? My, like Proud. it figures my old class Mm. members Mm. all gathered together. Yes, Together. all gather True. together. Rồi nếu một cái bức tranh mà nó feature ai ở trong đó, tức là có những ai xuất hiện ở trên đó nhá. Thì một No. tạp chí, ví dụ như là đây là một cái cuốn a magazine and there's a photo of Sơn Tùng MTP on here for example, so you can say the magazine features Sơn Tùng MTP. Okay, it means the Yeah. Sơn is on the very first page of the magazine. And similarly, if you talk about a photo and it features somebody, it means that there's somebody in the photo. Does it make sense? Có. It's a very nice word to use. Now, how about cherish? I Cherish.
Tôi rất là trân trọng. I cherish the picture because it's captured a moment of love, a moment of joy and memory with my classmates. For example, in Vietnamese, what does this mean? Kiểu dễ mến hay gì, No, no, no. If you cherish something, you appreciate something, you really love it, and you kiểu don't want to lose it. trân trọng. Trân trọng. That's right. Đúng rồi, trân trọng. Now, the setting. Can you talk about the setting of the photo? Was it so? Was you guys taking a photo when you were in the classroom or somewhere else? Can you be more specific about the setting of the photo? What we took that photo since in my graduation in high schools, and and uh it was as in my old high school, Mm. that is Hazang School for the Gift. Okay, cool. All right. So the photo was taken in our high school graduation ceremony. Okay, it's good to use the phrase. Can you say the phrase again for me, please? We took that photo in high The school photo was graduation the photo ceremony. was taken The photo was taken in high on school her high school graduation. graduation ceremony. Okay, Okay. one more time, please. The photo was taken on high school graduation ceremony. Tiếng Việt là gì ạ? Để tốt nghiệp à? Rồi em nên chi là cái bức tranh được chụp nhé, thay vì là chúng tôi chụp cái bức tranh đó ha. Okay, the photo was taken. Now, let's move on here. What else? What are some other vocabulary items that you want to use? What are some other Uh, words and phrases? the the genuine smiles on our faces reflect the happiness we share. Again, please. The genuine smiles on our faces Ừ. reflect the happiness we share. Em chọn phrase rồi em không nhớ được cả câu đâu, em chọn phrase thôi. Phrase thôi. Uh, Face reflect the happiness. Yes, okay, it reflects the happiness that we had. Okay. The photo reflects, nó phản ánh cái sự hạnh phúc mà chúng tôi có lúc đó. So just a short reminder, hồi nãy mình có nói cái việc là mình sẽ trên vào cái ngày lễ tốt nghiệp thì mình dùng cái từ in cho cô nhau, vậy là on. I'm sorry about that. In ha. The photo was taken. Em ghi lại cho cô này. In our high school graduation ceremony. It's actually in. Now, so you want to use the phrase reflect the happiness. What else? Mm, this photo was taken on a special occasion. On a Today, special occasion, which was our high school. High school what? Maybe? high school graduation ceremony. Graduation. Again. Nào. Graduation. Không, cái này cô dạy đến 2 triệu lần mình ta vẫn sai là sao Đức Anh hả? Graduation. Again. Graduation. Graduation là ghi âm từ này 10 lần nha. Yeah. Gửi Zalo nha. Graduation. Now what else? Mm, Looking at this photo, I'm reminded of the happiness that comes from being with loved ones. Okay, and then you can also talk about the current status quo of the photo. Where is it now? Was it hung? Hung? Yes, was it hung in somewhere like special part of your house, or was it put in a closet, a drawer or something? So where is it? Where's the picture now? And yes, you can also tell a story related to that. Okay. So probably you can say something like, well, actually, I really cherished the photo and I kept it in a special place in my bedroom. Actually, it was framed and put nicely in my desk. So even though now I'm in high school, okay, I'm in grade 12 now, but I still
keep that photo with me up to now. And whenever I miss my secondary school, sorry, secondary, I don't have a high school đúng không? So whenever I miss my days in high school, I always look at the photo and it reminds me of beautiful moments and beautiful experience, memories with my classmates. Okay. Tell a story about it. Now let's move on to a painting. Describe painting. That's the painting about magnificent mountains. Okay, magnificent mountain. All right. Now what are some other vocabulary that you want to use? Vocabulary items that I want to use. Masterpiece of natural beauty. Very good. Masterpiece. What else? Uh, it it captures a breathtaking mount natural skins Scene. scenes. Scene. All right. Breathtaking. Yeah. Mountain scene. What else? Scene. The artist skillful use a harmonious blend of warm and cool colors to evoke a sense of calm and calm. Ok, Serenity. Rồi bây giờ mình không nói cả câu, cô nói để em học cụm từ thôi. Ví dụ như là cái bức tranh đó nó có cả màu ấm, màu ấm và màu lạnh. Nó sẽ tạo cái sự dễ chịu gì đó ha. It evoke, mà it create, nếu mà em không dùng từ evoke, you can use the word create a sense of and calm and comfort, for example. Or serenity, in serenity in bình thôi đó. Nếu mà em không nhớ được từ này thì không cần học, em chỉ cần nói là calm and peace and comfort, for example. Right. The artist used both warm and cool colors in the painting, which can create a sense of calm and comfort whenever you look at the photo, whenever you look at the painting. Can you say that again, please? Like the the photo. It's doing. Right? Come on. Skillful artist might use the skillful artist use harmonious blend and use like the both warm and cold colors to make that painting and really create a sense of calm and like Thôi mà được rồi nha. Về nhà học kỹ nha. Lặp lại cho cô nào. Create. create Create. create. Về nhà đọc 10 lần cho nhớ từ này. Vậy là hai từ nha. Nãy giờ hai từ rồi. Nốt lại chưa? Nốt lại chưa? Alright. Nốt. Rồi. What else? Like what else? Yeah. What the play of light and shadows on the canvas creates a symphony of natural beauty. Chọn một từ thôi. Chọn một cụm thôi, không đọc cả câu. Cụm nào mà em nghĩ em khả thi em có thể nhớ được tới ngày thi á. Creates a symphony of natural beauty. Creates. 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 Symphony of natural beauty. Nói lại nào. Natural. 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 Okay, what else? Uh, this landscape painting is a source of joy. It's a sort of choice. It's a sort of joy. You can also talk about the place where you hung, where you hung the photo. Like I've hung the painting in my living room, or like in my study room, or in my bedroom, something like that. Okay. Okay. Now, let's move on to question number 8. A park or garden. So, which park and garden or garden do you want to talk about? A garden is my garden that my mom Okay. A garden
that your family possesses. Okay, mà gia đình em có ha. A family garden. Is it a flower garden, veggies garden, or what kind of garden it is? What kind of garden is You it? know, flower garden. Flower gardens. Cool. So probably you can use tons of vocabularies here. We have so probably you can use it has a lot of trees and flowers. Okay. Right. It helps you to escape the hustle and bustle. Escape the hustle and bustle. What does this mean in Vietnamese? Kiểu nhộn nhịp bận rộn. Đúng rồi, sự xô bồ, nhộn nhịp. Đó, mình tới đây mình xem hoa thì mình sẽ escape the hustle and bustle. Okay, what else? Ừm, This can be a spot for families to have picnics. Okay, sometimes your family probably eat out in the garden, eat outside in the garden, for example. What does the mom usually do in the garden, and what can you do to help her with the gardening? yes, my mom's uh almost every day. My mom spend her time to take care for her gardens, Mm. and sometimes she asks me to help her. Yes. Okay, take care of, yeah. Take care of the garden. She's a passionate gardener, actually. And trees, flowers in the garden. Mm, yes. What else? What are some other phrases that you want to use in your answer? What else? Mm, this park is my personal sanctuary. Mm-mm. What do you want to? So in Vietnamese, what does this mean? Kiểu thánh địa. Ok, rồi đó giống như là cái nơi thánh địa tôn nghiêm cá nhân. Alright. Mình sẽ coi cái nghĩa của nó bằng tiếng Anh cho bạn hiểu cái cách dùng của nó nhé. An area where wild birds or animals are protected and encouraged to produce young. Nó giống như với từ reserve là cái nơi bảo tồn ha, nơi bảo tồn, bảo tồn. Và nghĩa số 1. Rồi nghĩa số 2 là a safety and protection, especially for people who are in danger. Cái nơi gì ạ? Bảo vệ kiểu người khỏi bị đe dọa. Yeah. Cái nơi gọi là nơi giống như dạng tị nạn à. Một cái nơi mà để bảo vệ những cái người tị nạn chẳng hạn, cái nơi an toàn, một cái nơi an toàn. Hai có thể hiểu là một cái nơi an toàn, một cái điểm, một cái chỗ an toàn. Tiếp nữa cũng là một cái nơi an toàn luôn. Một cái nơi an toàn luôn. Rồi, Dạ. đây có cái điều cuối cùng giống như em nói, nó mới là một cái thánh địa đây nè. Dĩ nhiên mình sẽ không dùng cái từ này rồi, bởi thì mình sẽ dùng cái nét nghĩa là một cái nơi an toàn, cái nơi an toàn, một cái nơi đây, a safe place, a safe place. Mình quay lại đây mình sẽ nói là cái công viên này là một cái nơi kiểu là cái nơi an toàn đối với cá nhân tôi. Ở nơi đó thì tôi sẽ cảm thấy tôi sẽ cảm thấy sự tươi mới, tươi trẻ, rejuvenation. Okay. Ừ. Dạ. Nếu mà không có nghĩa là nếu mà nó là từ mỗi lần đời em gặp thì em sẽ rất là khó để mà nhớ tới ngày thi, em có thể skip nha. Mình sẽ học những cái mà có, mình còn rất là ít thời gian thôi, cho nên là mình phải ưu tiên học những cái mà mình có thể nhớ được. Lần đầu tiên mình gặp cái từ này thì xác suất rất thấp em có thể sử dụng được nó trong phòng thi nha. Dạ. Ví dụ mình dùng từ hustle bustle này, mình có thể là take a leisurely stroll này, mình đi dạo bộ này. Okay. Mình nhắc đến cái atmosphere của nó, fresh atmosphere. Thay vì dùng từ serene, you can use the word peaceful, fresh atmosphere. Cái vườn này được well maintained bởi vì mẹ ngày nào cũng chăm sóc. So the garden is well maintained because my mom spends a lot of time on a daily basis to take care of the flowers and the trees in the garden. Okay, it is her hobby to do the gardening. Sometimes she also asks me to help her out with watering and planting. Okay. Now let's move on to the next question.
A place in your country Like, that you're interested in. Now, first of all, you want to talk about a city or a countryside? A city mm, or I think I will describe a heritage site. a what? A heritage site. A heritage site. Okay. A heritage site, a tourist attraction. All right. What is that? Yeah. Uh, it was Lũng Flag Tower, which Mm, is places in Hà Giang. mm. Okay. Is this your in your hometown, isn't it? Yes, it in my hometown. Yeah. Okay. So you can talk about a tourist attraction or a heritage site in your hometown, which is a well-known place, and how proud you are. Okay. Of the the site itself. Now you Mm. can also talk about when you visit the place, the natural beauty, the architecture. Okay. And also you can also talk about your personal connection with the place because this is located in your hometown. So seemingly there's a kind of connection between you and the site. Now, can you pick some vocabulary items from the model answers? From the model answer, without S. Uh, um, uh, First, I came to I w- I visited Lũng Flag Tower when uh, a long time ago. As I remember that I was 10 or 11. Mm, okay. And how about the best time to explore Lũng Cú? What? Lũng Cú No, what? Flag Towers. Flat town. Rồi em có thể refer lại nó một lần bằng it là được hoặc là the place ha. Mình không cần nhắc lại những cái tên Vietnamese quá là nhiều lần nữa ha. It's hoặc là the place. So how about can you tell me about the best time to pay a visit to that site? The best time to explore best time to explore and visit it the place in spring Mm. because they are a native flower which will appear just in spring Okay, native flower bloom. Nở or ha. bloom. Bloom just in spring. Can you what are some other phrases that you want to use in your answer? A little bit about natural beauty. Okay. It's covered uh, by many magnificent mountains Mm. and like a forest, but with a green hand of inhabitants. They make a forest into a green and impressive garden. Impressive garden. Now, what else? Uh, hmm, Vocabulary, about climate. climates. Okay. What are some vocabulary Uh, weather? Do you want to? uh, Climate i- climate in Lũng is always cold, even Mm, in summer or in spring. mm, So like the suit and clothes for winter is necessary. okay. Or giống như Đà Lạt cũng vậy, mình có thể nói là nó luôn luôn là mùa xuân ha, mát mẻ và sometimes nó sẽ hơi lạnh chẳng hạn vậy. Là nó luôn luôn là mùa xuân. This is always spring. Okay, it's always spring, and this is eternal, eternal. Eternal. Eternal là mãi mãi, eternal. It is eternal spring. The weather, tại vì cô thấy nó cũng lạnh lạnh giống Đà Lạt thì mình có thể dùng lại câu này. So the climate is eternal spring, or is chilly all year round cũng được, lạnh quanh năm. Is chill Chill. year round. So is it chill? Cool, cold, not for sure. Kiểu hơi lạnh lạnh có từ gì nhỉ? Chill, chill. Yes, chill. Đúng rồi, nó hơi lạnh một xíu. Chill.
This is a little bit cold. The weather is chill all year round, making it a perfect place to get away from the hustle and bustle of city life. Okay? Get away, a perfect getaway, một cái chuyến đi hoàn hảo ha. Getaway means a trip. Getaway is a trip. Now, let's move on to another topic. Let's work on a party that you enjoyed. Rồi nếu mà cái đề này thì gì Đức Anh? Quá khứ ạ. That's right. Now, so which party you want to talk about? Which party do you want to talk about? Party. A party? No, which party? So you can think about your own birthday party, graduation ceremony party, or probably a family party. I wanna describe my graduation ceremony since I was a secondary school. Now, why don't you talk about a birthday party? I think it's gonna be easier. Birthday party last year. Now, here are some vocabulary that you may use in your answer. Now, say it out loud for me, please. My last year, my birthday party last year was an unforgettable celebration. What are some other vocabulary and phrases you want to use in your answer? It took place on my. It took place on October. Okay. Now, where it was told. So the event happened in my home. Which we decorated with colorful banner and balloons. Okay, you can tell her it is held. Sorry, quá khứ của mình hiện tại là hold, được tổ chức held. So the party was held in my house. Actually, the venue was my backyard. Bữa tiệc được held, được tổ chức tại nhà tôi. Actually, cái địa điểm diễn ra chính là, cụ thể hơn, nó chính là cái phòng khách hay là phòng ngủ, hay là nó là cái sân, cái backyard, cái garden của mẹ đó, cái vườn của mẹ, hay là tùy em. Yeah. So the party was held in my house, and actually the venue was my living room, hoặc là like bedroom hay gì đó. Okay. Now, what are some other phrases that you want to use? Đang học. Now, what are some other vocabulary items, Đức Anh? Close friends and family gather. All right. So close friends and family gather in my party. Okay. What else? Delicious dinner that we made together. Okay, with the help of your mom because she's a good cook. Probably mình link lại với cái đề trước. Family mình link lại với cái đề người nấu ăn giỏi, đúng không? So when mentioning food and drinks, so you can talk about your mom, who's the main cook of the party, because she possesses impressive culinary skills. So she prepares most of the food and the drinks for your birthday party, but you and your friends also helped her out with the decoration of the food, for example. Okay. Rồi diễn đạt lại cho cô cái ý đó được không? Mẹ đã giúp mình chuẩn bị nhiều món ăn ngon, tại mẹ là người nấu ăn giỏi nè. Đó, mẹ nấu ăn rất là ngon nè. In a party, most of the dishes was made by my mother, who has been passionate with cooking, and she have a culinary cooking skills. She has excellent culinary skills. Culinary excellent.
culinary skills, which always strengthen my family bonds. Ok, culinary skill đọc lại này. Excellent. Culinary skills, No, excellent. cu. Culinary skills. Excellent culinary skills. We can also talk about the music. What are some songs that you guys listened to in the party? Song. Um, we we don't re- we didn't really listen to music in like in a speaker or in phone, but we sing a birthday song in my Mm. birthday. Mm. On Yeah, my birthday, on my birthday. yeah, On on my- my birthday. What do you like the most about the birthday? Was it the food, the presents, or what do you like the most about the party? The most about my party is my best friends and my family gather together, talk and to share story with each other, and I think our relationship has been So strengthened. very good. So, the thing that you appreciated or you liked the most about the party was actually the presence of your best friends and your family members. Okay, đó là sự có mặt ha. Cái mình thích nhất không phải là đồ ăn, không phải là bánh, không phải là món quà, mà là sự có mặt, the presence của bạn bè, của gia đình. Okay, diễn đạt lại cho cô. So what I liked the most about the party was, now again. So what I like most about my party was our The so presence. presence of my best friends and my family's Family uh, members. family's members. Cool. Now let's move on down here. Em có thể nói về những cái gifts nha, mà món quà ha. Em đã nhận được những cái món quà mà đã làm cho em rất là vui và rất là biết ơn ha. Ví dụ như là so I've received many gifts, many presents from my dad, my mom, my classmates. I've received them with joy and gratitude. Đó. Tôi đã nhận những món quà này với niềm vui sướng, hạnh phúc và lòng biết ơn. Ha. Joy Uh, means happiness. Cái này là I happiness. well, Gratitude là thankfulness. Thankfulness. Sự gì ạ? gratitude, Gratitude, sự biết ơn. thankfulness, biết ơn. Ờ, Gratitude là biết ơn ha. Nó giống từ thankfulness. Có ghi bài không đó? Có Ừ. Rồi, an activity that made you feel tired. Đúng không? activity that made you tired. Are you coughing? Yes, What's wrong? because they are so cold. It's so cold in your place. Just in my place. Do you catch a cold? Yes. Do you catch a cold? Catch a cold là gì? Yes. Catch a cold là gì Đức Anh? Đã bị sốt. Cảm lạnh ha, bị cảm, còn sốt là have a fever. Ủa mà em đang sốt hả? Phải không vậy? Đúng, em đau họng với sổ mũi tí thôi. Ok, vậy chỉ là catch a cold thôi ha. Còn have a fever là bị sốt, sốt là nó ghê hơn chứ đúng không? Now, an activity that made you feel tired, is it learning for the IELTS? What do you want to talk about Đức Anh? Activities is Nào thích gì? uh, uh, when I climbed the mountain with my friends. Okay, climb the mountain with your friends. It is a physical activity, đúng không? A Yeah, physical. yes. Nếu mà em dùng được từ endeavor thì ý nghĩa của nó sẽ là kiểu sự theo đuổi ha. Đam mê à? Một cái sự theo đuổi endeavor, một cái sự theo đuổi về mặt thể chất. Không thì em có đơn giản dùng cho cô từ physical activity là được rồi ha. Nó vừa làm cho mình mệt, nó làm cho mình mệt nhưng mà mình rất là sảng khoái. Cô chắc chắn là mình có thể sử dụng lại được từ này. Mệt đó là physically exhausted, đọc lớn ạ.
Physically exhausted. Exhausted. Cái chữ H, Exhausted. H cầm. Exhausted. Exhausted. But mentally refreshed. But mentally refreshed. Tức là cái hoạt động này nó làm cho mình mệt nhưng mà mình rất là sảng khoái. So climbing the mountain gives me a feeling of both physically exhausted and mentally refreshed. Okay. Now, can you make a sentence again, please? Không cần phải Climb, climbing mountain with me is both physically exhausted and mentally refreshed. Refreshed. Shut up. Refreshed. Refreshed. Exhausted. Exhausted. Chép cái năm xuống lặp lại nào. Này. Exhausted. Exhausted. Again. Exhausted. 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 One more time. Exhausted. Much better. One more time, please. Exhausted. Brilliant. You did it. You did it. Now, last time. Exhausted. Exhausted. Perfect. Nhớ nha, chép cái âm xuống về nhà ghi âm từ này 10 lần đi cho nhớ. Từ này em biết nghĩ trước chưa hay là giờ lần đầu biết đây? Em biết rồi. Nhưng mà không sai này nữa không? Exhausted. Now, what else? What are some other phrases that you may want to use in your answer? I typically do go for climbing. So do you often go mountain climbing? Often? Really? Không, thực ra em đi vào buổi chiều nhưng mà nói thế cũng được. Nhà em gần núi thì sao mà đi thường xuyên những nước hay ạ? Hà Giang có cái núi cấm kiểu leo cũng chill chill cô. Vậy à? Thích ha? Là em ở thành phố Hà Giang luôn hả Đức Anh? Vâng, tại Hà Giang có nhiều núi mà cô. Nhiều núi. Mình sẽ thường go mountain climbing thì mình có thể nói là so I'm living in Hà Giang, which is a mountainous city in my country, and I often go mountain climbing in the afternoon. Đó, đúng không? Now, what else? Mình có thể khi mình lên leo núi thì mình sẽ connect with nature, mình sẽ gần gũi, liên kết với thiên nhiên. Rồi em nói về những cái magnificent mountain, đúng không? So you can also have the ability, the opportunity to enjoy the refreshing atmosphere and see many magnificent mountains surrounding me, which is an amazing experience. Now, what else? Cái hoạt động này nó sẽ làm cho mình mệt. Thì tại sao nó làm mình mệt? Tại vì nó my muscle work hard. Đúng rồi, các cái cơ của mình nó phải hoạt động nè, rồi nhịp tim của mình thì nó tăng lên nè, rồi khi mình trèo lên cao nè, đó nó sẽ giúp mình cải thiện strength, được không? Improve my strength. Nếu mà nhớ được từ này thì dùng không thì thôi. Endurance, sức bền. Nhớ được thì dùng không thì thôi, không sao. Rồi what else? Mental clarity. Rồi mấy cái này nó hơi khó thì giờ mình sẽ nói là nó giúp mình reduce stress đi, được chưa? Nó giúp mình reduce stress. Nếu mà cái nào quá khó thì mình bỏ qua. Tiếp theo, khi mình trèo được lên cao thì mình sẽ cảm thấy gì? A sense of accomplishment and satisfaction. Từ nào dễ nói hơn thì dùng một trong hai cái từ này, cái nào cũng được. Satisfaction. Satisfaction. Again, satisfaction. Satisfaction. So after completing, well, after getting to the top of the mountain, I feel a sense of satisfaction. Well, I did it. So I can actually climb very high without giving up. Và nó là một cái hoạt động khá là khó nhưng mà nó rất là xứng đáng, đúng không? Nó sẽ giúp tôi là strengthen my body này. Đấy. Even I'm a little bit tired. Rồi có rất nhiều thứ khác em có thể nói. You can talk about who you want to go mountain climbing with. You can also talk about a story. Like, can you also share about the most memorable experience of
climbing the mountain. Mm. Now, number 12. A bad service you received thì which tense is it? Which tense is it? Đức Anh? Ờ, quá khứ. Đúng rồi, nhớ phải kể cái câu chuyện đã diễn ra trong quá khứ rồi nha. Now, can you decide quickly what you want to talk about? I want to talk about the experiment in a coffee shop. Coffee shop. And what makes it a bad service in your opinion? Because of what? A thought about like the experiment of drinks, and it take too long time to wait. Okay. All right. So you had to spend a lot of time waiting for the service, waiting for being Yes. served. All right. Mình có thể dùng từ vựng nào đây Đức Anh? I heard good reviews about places. Place. Okay. I had heard good reviews about the place. Again, Đức Anh? I had heard a good reviews about place. Place. The place. Rồi, nhưng mà mình thấy là mình nhận ra là nó có slow service, đúng không? Well, Rồi, tiếp theo nữa là khi mình place my order, when I order cũng được, em có thể dùng động từ order hoặc là danh từ order. Place my well, order là tôi đặt món, tôi gọi món. Hoặc là when I order em dùng là verb cho nó dễ cũng được ha. Rồi, thì sao nhỉ? some items were missing and others were prepared incorrectly. Cũng được, ok. Đó. What else? The lack of apology or effort to rectify the errors made. Chọn một từ thôi, chọn một cái phrase dễ nói thôi. Lack of apology. Okay, hoặc là they didn't say sorry, they didn't apologize. Đơn Yes. giản. So, the staff didn't say sorry, the staff didn't apologize for the errors, and that Yes. made me feel irritated. Làm cho tôi cảm thấy Like the bad attitude for customer. the bad attitude. Yes. Rồi, mình có thể cảm thấy khó chịu ha, irritated. Làm lớn hơn cô. Irritated. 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 Hated. Irritated. Rồi, mình có thể nói về cái overall impression, mình có muốn go back to the place hay không, đúng không? Đó, và mình nghĩ là good service rất là quan trọng. Rồi, a time when you waited for a long time for something nice, what do you want to talk about? I should wait a long time for nice thing. Yes. What is that nice thing that you waited for? Maybe the result of something, a score, a result of a test, or the present of somebody going back home, or probably a present from somebody. I waiting for my The reply from the crush. Do you have a crush? No, I was. Maybe waiting for my IELTS score. Oh, IELTS score. Nhưng mà mình đâu có biết đó là a nice thing hay không đâu đúng không? Mình chưa diễn ra và lúc đó em mới đang đi thi thôi mà em đã wait for the results đâu. Cho nên sẽ không kể chuyện được. Waiting for a nice thing. Maybe a project with my whole classmates. A project. Oh, like a trip with my all classmate members. Did it happen? Yes. Did it happen? Do you? Yes. Okay. Where did you guys go? We go for like What was the destination? The destination is the camping places. Or camping sites. And where is it located? It Martin? It located far from our province. Far from the province, in the countryside, in the forest or jungle? It
it's not in a forest or jungle, but it famous campsite Hmm. in a small village. Village, in a small village far away from the city center. Ok. Yes. Rồi có thể dùng những cái từ liên quan đến mountain mà em vẫn thích, như là magnificent mountains surrounded by the nature. Yeah. Ha. Mình sẽ xài lại đá lại những cái từ vựng mà mình nói về thiên nhiên. Bữa giờ nãy giờ mình có rất nhiều những cái câu mà liên quan đến thiên nhiên đấy, mình ráng mình dùng lại ha. Ha. Rồi mình đã chờ đợi nó như thế nào, mình đợi nó bao nhiêu lâu đúng không, để mình có được cái chuyến đi đấy với bạn bè, xong mình chụp ảnh. For example, mình có thể quay lại cái công việc chụp ảnh, mình cherish the photo, cũng có tất cả các bạn bè trong lớp, something like that. Ha. Nào bây giờ nói cho cô những từ vựng em có thể dùng được, dĩ nhiên là không liên quan đến cái này rồi, tại vì cái này nó là câu chuyện khác. Ok. Long time. Mình đợi trong bao lâu? The wait. I ha I had waited for 2 weeks, but mentally I I was thinking it was longer because I really I really waiting on it. I really long for it. I'm waiting for it. Rất là trông chờ nó ha. Rất là trông chờ cái chuyến đi này. Rồi mình có thể nói về việc là nó diễn ra khi nào, đã diễn ra khi nào. So probably after the first semester chẳng hạn đi. The first semester. Rồi tiếp theo nữa. Sau khi kết thúc xong mình đợi 2 tuần là mình được đi. Mình đi với cả lớp đi đâu? Campsite. Đúng không? Located in a small what Đức Anh? Campsite is located in a small village Far from the city center. Now, can you talk about the beauty, the natural beauty of the campsite? The campsite is covered by many magnificent mountains. Covered by magnificent mountains. Okay. And although there are many forests, like a wildly forest and trees around, but with a green hand of inhabitants that make it a beautiful garden and turn it into a beauty campsite. Cool. Now you can also talk about the activity that you guys do while you're going. Activity. What are some activities that you guys did there? Activity, barbecue, and play a board game. Play board game. Taking photos. Yes. Something like this. Cool. Right. And then your overall impression of the weights. Right. Tại sao mình nghĩ là a nice thing? Tại sao mình nghĩ là a nice thing? It's a nice thing because I appreciate the time that I spent with my classmates. The before classmates before the final examination, we spend our time to gather together, spend a nice time, and make memorable memories. Okay, create or make. It was a time to make memorable. Can I say that again? Make memorable Experience with classmates. Experience. Cái từ rất hay đó là indelible. Mình có từ là indelible. Indelible có nghĩa là không thể xóa được. Indelible. Wow. Indelible. Mình có cái từ delete này, Đức Anh. Delete là xóa đúng không? Xóa. Bây giờ mình đổi nó một xíu này, mình có in này, delible, mình đổi nó một xíu thôi. Mình đổi cái loại từ, mình có indelible. Đọc lớn lên cô. Indelible. Indelible memory. Đó, so the tree created many indelible memories. She created many indelible memories. Rồi.
Now number 14, a time that changed your life. Đức Anh. Change my life. Uh, hmm, change my Cái giai life. đoạn nào đó, like a transformative stage in your life, probably from primary to secondary, or secondary to high school, or high school to university. Maybe secondary to high schools. Can you be more specific? Why? What did it change your perception of the world? Why? What did it change your personality or mindset or something like that? How Yes, was it like very influential? like the difference between secondary school and high school at grade 9 to 10. Although it's only 1 year, but I think when I came to high school, it changed my mindset. I'm mature and enough. I feel like I'm not just a kid, but I'm now like a adult. Like that. Very good. So you became more mature, like as a young adult rather than a kid anymore. You had more responsibilities, the shoulders. You take your own responsibilities for your own life, for your studies, for your decisions. Whether it was a small or big decisions, it is your own ability and responsibility, right? Okay. Rồi vậy thì mình sẽ quay trở lại những cái từ vựng nhé. Tại sao cái giai đoạn đó nó thay đổi như thế nào? Cái giai đoạn đó là cái giai đoạn the transformative stage, ghi lại từ cô là transformative stage from secondary to high school. Hôm nay tôi sẽ nói về cái giai đoạn chuyển giao từ cấp 2 lên cấp 3. Giai đoạn chuyển giao từ cấp 2 lên cấp 3. Rồi thì cái đoạn ở lớp 9 mình chuẩn bị lên cấp lớp 10 đó, nó chỉ là lên lớp 10 thì mình sẽ gặp nhiều khó khăn hơn trong quá trình vì là trong mình sẽ có gặp nhiều khó khăn trong học tập hơn, phương pháp học tập nó cũng khác, các môn học cũng khác, đúng không, mà mình có nhiều trách nhiệm hơn nên từ vựng em có thể sử dụng lại. Rồi what else? Nhờ môi trường mới, không, a new environment, môi trường mới, bạn mới. A new environment that I don't know, it may be a friendly or intense environment. But anyway, but I need to adapt it as fast as I can. As fast as I could, quá khứ hết nha, tại vì As fast as I could. Đúng rồi. Và từ đó mình đã học được rất nhiều những cái invaluable life experience, những cái trải nghiệm rất là giá trị. Mình có cái từ valuable và invaluable là một nhé. Nha, biết vậy nó là một, đó valuable và invaluable đều có giá trị luôn đó. Mặc dù nó thêm cái từ in vô nhưng mà nó không có nghĩa phủ định nha. Vâng ạ. Nó vẫn có nghĩa là nó vẫn có nghĩa là valuable, đó là từ đồng nghĩa của valuable đó. Từ này lạ ha. Vâng. Rồi. You can also talk about friendships. You formed new friendships with new friends in your new school, đúng không? Các bạn mới. First mình có gặp khó khăn trong việc là form new friendships hay không? Đó. Rồi. Và cái giai đoạn đó là có thêm từ vựng nào dùng lại được nữa không Đức Anh? Probably personal development. Mình cảm thấy cái giai đoạn này là giai đoạn mà mình có nhiều sự phát triển cá nhân nhá. Chẳng hạn như vậy. So during that stage, I feel like I have more personal development and I gradually became a more mature guy. Now, a time when you had a problem with using the computer. Quá khứ này, Đức Anh. I had a problem using computer. So which time do you want to talk about? Specific time, a specific experience. Mình gặp vấn đề. What are some common problems with using a computer? What are some common problems? When I was a kid, I was small that I curious
with my mother's computer, Ừ. and I was attracted by the application, Ừ. the uh, websites that my mother interaction every day. Okay, that my mother use every day. Rồi, and Use then every what's day. wrong? And then what happened next? What happened next? When my mother absent from home, I was use my mother's computer without the permission, Yes. and out of the blue the the computer shut down and doesn't work anymore. Yes. Shut So I down, secretly, I secretly didn't work anymore. got her a permission, and then out of the blue, very good. The computer shut down. And didn't work anymore. Yeah, it didn't work anymore. Well, you can use word is was crashed. Có một từ rất là hay là từ crashed. Crashed. The computer was crashed. Nó bị đơ chẳng hạn. Cũng được, từ này cũng được, từ crash cũng là một từ rất là hay. It's a verb, một cái thiết bị mà nó crashed, tức là nó bị đơ, nó crash. Scratched, no. Wait a minute. Wait a second. Crashed. Này, đối với máy tính này. Ok, nếu một cái máy tính mà nó này. Danh từ ha. Này, nó là a sudden failure of a machine. Đó. A computer crash là máy tính nó bị đơ. Nó không chạy nữa. Đó là danh từ. Mình có thể dùng động từ được luôn ha. Okay. Can you please translate the sentence into Vietnamese? Được không? Website crashed repeatedly on Tuesday, nghĩa là kiểu cái website nó bị sập liên tục vào thứ năm. Đúng rồi, chính xác, nó bị sập ha. Nó bị sập. Quay lại đây. Out of the blue, the computer froze. Em có thể dùng từ froze cũng được này, Đức Anh này, froze này. Okay, the computer froze, quá khứ của từ freeze. It didn't work anymore. Rồi, I was panic. Lúc đó mình nhỏ thì chắc chắn là mình cũng không biết làm gì rồi, thì mình sẽ dùng từ panic. No, panic Là kiểu bị bối rối kiểu đấy, tôi kiểu hoảng loạn. I panic, quá khứ nhá, nó động từ thường ha, mình sẽ là I panicked. Tức anh ghi vô để lúc đấy mình biết I panicked and I didn't know what to do. I was so scared that my mom would scold me. Sợ là mẹ sẽ la mình, sẽ yell, mẹ sẽ yell, hoặc là mình scold, la mắng. Shouts, yells, scold. Ghi lại cho cô, sợ mẹ sẽ la mắng mình, get angry này. Đó. I don't know how to mình nói là tôi không có khả năng resolve the problem được không? Mình quá nhỏ, mình không biết là giải quyết như thế nào. I didn't know to resolve the problem and I feel Happiness and anxious, vô cùng lo lắng, được không? Anxious. Đấy. It was beyond my understanding, không biết làm sao hết. Đó. Rồi dùng mấy cái câu này diễn đạt lại cho có cái ý mà so suddenly out of the blue. Nào, come on, out of the blue nói đi em. out of the blue, the computer crashes, and right in the middle of right where, Tự nhiên tôi đang mở máy tính lên để nghịch mấy cái app của mẹ thì máy tính nó tắt thôi. Đấy, chứ em không làm những cái project gì hết. So out of the blue, so I was attracted by all the applications that my mom usually used. And one day when my mom went out of the house, I secretly turned on the computer without her permission. Without the permission. Okay, the computer froze. The computer out of the blue, the computer froze. It didn't, work anymore. I was, very, very anxious about it, and I felt very helpless. I didn't have the ability to resolve the problem because
it was just beyond my understanding. I was just like I was just like a 7-year-old boy and I didn't know anything about the computer. Đó. Finally, what happened next? Kể chuyện tiếp. Rồi diễn đạt lại cái ý này cho cô đi em, Đức Anh. I tried to fix it on my own, but I have no ability to resolve the problem about a computer because that time I just a kid. Anyway, but I still try to fix it, and it still you didn't work, and I was scared that my mother will yell at me, and like it made me feel helpless and anxious about meeting my Thôi, anxious thôi, chấm ở đây nha. anxious. Anxious. Vâng. Đó. Rồi tôi rất là cảm thấy vô helpless. Helpless. Đọc lại. Helpless. Helpless. Anxious. Anxious. Rồi check in âm lát game từ này nữa nha. Nhìn phim Vâng đọc ạ. lại. Anxious. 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 Rồi mình về suy nghĩ tiếp xem là mẹ sẽ làm gì tiếp theo ha. Ví dụ như mẹ về nhà mình đã xin lỗi mẹ và mẹ đã mở lên được chẳng hạn vậy. Chẳng qua nó là một cái vấn đề rất nhỏ nhưng mình không biết mở thôi. Tùy em suy nghĩ tiếp cái kết quả nha. Rồi cái đề này ôn cho kỹ nha bạn. Hôm thứ bảy vừa rồi á, hôm thứ bảy hôm qua đó có một bạn học viên cô đang ôn là bạn nó cũng đi thi gặp cái đề này đó Đức Anh nha. Bạn đã gặp cái 15 này. Và phần speaking part 3 thì gặp các câu hỏi liên quan đến chủ đề computers và technology nha. Ôn cho kỹ. Mấy cái đề này đều có khả năng gặp hết á. Now a good advertisement that you think is useful. An advertisement about Một cái app nào đó, app học tiếng Anh chẳng hạn, một cái quảng cáo app, một cái quảng cáo một cái sản phẩm đồ ăn thức uống hay là một cái sản phẩm nào đó. An advertisement came from my teacher, like it's a dictionary application called T-Flat. T-Flat rồi, ok. Tức là em sẽ nói về cái quảng cáo này không phải là quảng cáo từ một người nhé, mà một cái quảng cáo probably from a company. Yeah. Vâng. Ví dụ như là em tình cờ gặp này, mình came across một cái app nào đó, ví dụ ở đây em có thể dùng health check app, một cái app sức khỏe này, mình tình cờ gặp một cái app nào đó này, nó useful. Tại sao nó useful? Tại vì nó sẽ giúp mình, nếu nó là T-Flat thì mình có thể học tiếng Anh, tra có tiếng Anh tiếng Việt. Còn nếu như em muốn không cấm tốn thời gian chuẩn bị thì em dùng theo cái câu chuyện này của cô luôn nha. Thì có những từ vựng em sử dụng lại được đây, ví dụ như là valuable information đấy. Đó, học tiếng Anh em sẽ nói về những cái benefits in terms of learning English, looking up for the meaning of new vocabulary. Đó, mình có thể nói về tính hữu dụng của nó này, cái website cái app đó nó có ok hay cái visual của nó như thế nào này, easy to follow này. Đó, hoặc là user friendly. User friendly là gì Đức Anh? Nghĩa là thân thiện với người dùng. Đúng rồi, the web or the apps is user friendly, thân thiện với người dùng ha. Rồi overall impression, mình nghĩ cái app này như thế nào? Valuable tool để làm gì đó. Vì nhé, em có thể sử dụng cái app health check hoặc là a dictionary app. Mình phải nói rõ cái việc là mình đã tình cờ gặp một cái advertisement ở đâu đó ha. Ví dụ khi mình đang lướt mạng xã hội, mình coi TikTok, mình thấy có những cái advertisements nó quảng cáo cái này for example. Nào, mình có các câu còn lại, Đức Anh về nhà nốt vào đây cho cô cái câu chuyện mà Đức Anh muốn nói nhé. Vâng. Exciting activity, cái câu chuyện này em có thể nốt quay trở lại với lại cái câu chuyện go camping with your classmates được này Đức Anh. Vâng. Rồi Park Garden nói rồi mà cô. Park Garden nói rồi. A difficult task you completed and felt proud of. Vâng. Vâng. Maybe passing the exam, for example, or passing the high school exam, entrance exam, a long time. Cái đề này mình cũng đã vừa nói rồi.
Vâng. Rồi mình nốt lại cho cô hai đề này nha. Vâng. Vâng. Rồi tôi sẽ ra cho Đức Anh thêm một vài đề writing Đức Anh sẽ học nhá. Đức Anh sẽ cái cuốn IELTS for IELTS này thì em đang học sách giấy hay là sách ebook? Em đang học ebook. Mình mở máy tính hoặc điện thoại nhớ. Có thời gian là phải ngồi đọc. Em không cần phải làm đề nhiều mà phải đọc nhiều lên cho cô. Đọc hết những cái idea có trong sách này. Tại vì nó cover rất nhiều chủ đề khác nhau, từ advertising tới age rồi animals rồi crime business đủ hết. Chịu khó đọc cho cô đi. Mình còn thời gian mà mình đâu có phải là mai ghi ngay đâu. Mỗi ngày mình đọc cho cô 5 trang đi. Đức Anh đọc 5 trang xong rồi tra từ điển. Cái cuốn sách Vâng ạ. này 66 trang. 66 trang mà mất một trang đã là cái table content rồi 65, mà mỗi ngày 5 trang đi, thôi mỗi ngày 5 trang thôi, mỗi ngày cho cô khoảng mình còn bao nhiêu ngày đi thi trước đây? Mình 26 năm với cả mười mấy ngày nữa, 12 ngày nữa. Vậy mỗi ngày cho cô 10 trang đi, mỗi ngày 10 trang thì là mấy ngày em đã xong rồi, một tuần em xong rồi. Vậy túm lại là cái cuốn sách này em học cho cô trong vòng một tuần, one week, được không Đức Anh? Được ạ. Mỗi ngày nhá, mình sẽ đặt cho cô là 10 trang đó, mỗi ngày đọc Nhớ. cho. Vâng. Cô nhớ đề speaking mà giám khảo hỏi câu không trong bộ đề thì không? Thằng bạn em nó bị giám khảo hỏi mấy câu kiểu đấy. Được, đấy là điều có thể xảy ra, không sao hết. Mình đừng có sợ, mình đã ôn tới thời điểm này thì cô chắc chắn là đề nào mình cũng có khả năng thôi, đúng không? Nếu mà nó là một cái đề quá khó và mình không có từ vựng thì mình hãy dùng từ vựng cơ bản, basic để trả lời. Mình sẽ vẫn còn những cái câu hỏi khác để mình có thể bù lại một vài từ vựng. Còn những cái câu hỏi nó lạ thì mình cứ trả lời có gì trả lời nấy, thoải mái đơn giản, tập trung vào phát âm và tập trung vào kiểm soát ngữ pháp, không cần phải quá coi trọng cái phần vocab, hiểu không? Vâng. Ừ. Với cả cái đề speaking với cả nhầm, listening với cả reading ấy, em thấy cũng có nhiều người bảo là đề khó nhưng mà cũng có nhiều người bảo đề dễ hơn cam. Ừ, Kiểu nó cỡ đó thôi Đức Anh, em thi máy tính mà đúng không? nhưng ý là nếu mà đề cam thì em làm được, nhưng mà cũng có nhiều người bảo là đề khó mà nó Không khó hơn khó cam hơn nhiều. đâu, không khó hơn, cô thi rất nhiều lần rồi Đức Anh, cô không Thế thấy nó à? khó hơn cam, nó cũng cỡ ngang ngang đó thôi à, không khó nha. Vâng. Cho nên sẽ làm được. Đi thi listening nó đọc rõ lắm, nó đọc rõ kinh khủng khiếp luôn đấy, nó rõ mà nó còn đọc chậm nữa chứ. Tại em làm cái đề actual test nó đọc nhanh mà chắc nó phải nhanh hơn 2 lần hay 1,75 lần đề cam luôn. Xong Đúng em rồi. vẫn nghe được nhưng mà em không nghe hết được. Ừ. Vậy thì tốt mà Đức Anh, vậy thì tốt đó, em cứ làm đề đề actual nữa đi cho thử trải nghiệm. Còn đề đi thi chắc chắn nó sẽ đọc chậm thôi, nhưng mà nó sẽ có lừa thưởng của phần 2 và phần 3, nó có hai kiểu, nó sẽ chọn lại cái sự lựa chọn cho phần multiple choice đó, là matching, nó sẽ hơi nó sẽ làm mình rối thôi, nó làm rối chứ nó không khó nhé, Dạ rối thì vâng. không khó. Rồi chốt lại nha, ghi âm 10 lần các cái từ mà đọc sai, ghi âm trực tiếp trong Zalo voice cũng được, không cần phải ghi bằng vựng không đủ đâu nha. Rồi Vâng ạ. này đọc cho cô 10 trang, đọc tra từ điển để có thêm từ vựng đấy nha, để mà có ý để mà nói. Cho Vâng. phần viết và phần viết á, phần viết và cả cái phần speaking part 3 luôn nha, là mình học Vâng. mình cũng có ideas đó, được chưa Dạ. nè? Cô sẽ coi lại lịch mình học lại với nhau ngày bao nhiêu, cô sẽ nốt lại, cô nhắn trong Zalo nha Đức Anh. Dạ vâng ạ. Bye bye, have a nice weekend. Em chào cô.